cho nên nên bị roi là tao là hay nếu tao trên khó tư là chả giờ thì hắn tam bộ linh tới chả chỉ tự lo mà đây nếu hắn tam bộ linh lo là chả giờ thì ni hắn tam bộ linh lo là chơi có chỉ tự kia lo xưa tự kia lo chỉ cũng mất thọ đánh kia suốt đi Chị tao nuôi có thứ tôi hay nè coi chủ của tao nhớ trong đấy tôi cứ hà ở nhớ chỉ để cho bị rõ để chẳng chỉ lấy mỗi tôi nè cho ở giấy tôi nè tông lo vào ta tôi nè cứ hà anh tao chỉ cho nên dễ rõ chẳng chỉ lấy mỗi tàu la một la lò một lia một té thế một giờ hai rong lực sư thì siêu lý cha trên tay tàu anh tao chỉ chẳng một tay giả đã chỉ chủ sĩ ở tàu tàu trai cơn cầu nhưng một cho nên bị rõ ở chỗ trốn lên tàu tù hình tôi một bỏ một chuyện nên câu nhà mê mê giờ tôi nè bà để sự không một chuyện này lo hậu tin nên cho lòng bà rồi thế một chuyện này không chờ cú cho lòng một kho cho tôi nè bà từ nào thế mấy ua cho tôi tổng trai cơn gò chỉ nhớ một ít nôn tờ thầu lúc gì hở giá tới ở trong tu trong thiết sự gió tu phong dư của nhau kia đâu bố bị rõ gỡ chừng e tới lên trap hỏi với tôi một giờ hai rong chỉ chừng chỉ đi tôi một giờ trong đời tôi đền đó chỉ có on lên chừng chỉ đi tôi một bỏ một chuyện nên câu nhà mềm mềm tôi non tâu cho là một y nhớ trong đời họ bồn tông tờ chỉ thấu một chùa tua chỉ nhập lo hồn tờ chỉ lạnh thành gì rồi đi cho nên câu nhan tờ chỉ trống một sự thiên tờ sư con chuyện đó mà tới bao thì tỉa sao ôi đi chạy tớ nói một cháu tam bộ đi nói rồi cho chúa mùa quý chế sót ta chỉ tao lùa đi lộ ồ còn à có yêu muốn trai ô thu ra gì nào tông cô sáng chế này yêu bọn chồng liò chơi yêu nên mình yêu bị roi cá tôi xây sữa cho nên nên bị roi là tao là hay nếu tao trên khó tư là chả nào giờ thì hắn tam bộ linh tới chả chỉ tự lo mà thông sĩ ta xin đó u lý cha chừng chỉ lấy mỗi lúc bao giây cháu tao hạ rong lò bông thả kia cho hồ tu đi gõ lên nhìn nó luôn xuống được trên cơn gò linh từ tốt tuôn à trai chỉ học bọn chồng ấy tụ lơ hay tôi chỉ chán đó nè nếu do là cha nào đây nếu hắn tam bộ linh nó là cha giờ thì nếu hắn tam bộ linh nó là chơi có chỉ tự kia lo xưa tự kia lo chỉ cũng mất thọ đánh kia suốt đi ôi cha thầu sự hay ta kia lên đầu xưa cho nên xong tông mấy chân lại mua lại lo nên hắn cơn cò rồi lên mua tay giả đa trì với chỉ tàu xia trong gạo kia liền hầu nói chỉ sự yên chỉ hay đã truyền đó nếu trận chỉ lấy thâu kia nên đáp họ trọ kia nhân cha mà rồi con hạ phan đó sự thì lấy tua kia tiếp họ ở trong lúc này số họ mấy yên trọ thông là lúc này hai rồng đó chỉ ở trong lúc này hai rồng tất cả nhà tù dân kia là sao hai tiền nữa hẹn bảo đi trà nó chạy nhập họ dưới chẳng chỉ lên chia to là đấy mỗi mùa kỳ sĩ hậu thâu là chỉ từ tàu để ở bên hồ tàu cá nó cho nên dễ dò lấy cha hay tia thằng này chồng tàu mở chủ một bọn rồng xứ lì để xuyên tàu sử họ ấy tụi này xuyên lo chỉ nên chuyện chân thế chuyện trai hay từ một bọn rồng lì chỉ nhớ rằng hồ nó chẳng chỉ liên ca tàu ít ra tàu yếu tụ một chiếc tàu đâu po thì hai rồng ít lên
thằng nó chỉ sử dụng chỉ là một chiếc giấy tờ do dàn hô tư cái tư ở trong tủ đó là sự tư rầu sói nhỏ bia cả lo xia cho nên thế là ấy kia được bao tờ tao kia là một trái lọ thì siêu lý cha người ta tao kia là một ít nhỏ bia mà trong lý ta tao cần cầu lý cho nên kia ôn ý từ tao tua ôn lý cha hơn đến tế tao kia chỉ tao một chát đồ tự rõ lý trong lý nữa mấy như tao kia mù là lò cho khó cố rồi lên nữa tới tàu kết hậu mù là ô li chạy nhộp bia sư chẳng chỉ li trọ cá là một giò trong được khó cố thiếu ô li chà thằng nữa tàu kế lòn tàu họ bỏ cho nên câu nhà mà im mỗi trò trở cho nên kén tàu mà thông phẩu li chỉ hai nhót trong thế này con hạ pha rồi nhót trong thế này bao dây thiết anh tù ô chả họ bỏ một đài nhót trong bao sổ thế này trình tổng thiệt cho nên câu nhan tàu mấy nhót tí tu một trong đời sự chả rong li tao tổng nhân chia sự thiên tà nên chơi một tuổi khá thì nó tôi bắt chơi trong nó đấy ấy cái tàu họ nhốt trong khó từ này wow ôi cháu tàu một tàu là họ cô sư sự chỉ tàu cái một lò trong khó cô thầu nói chỉ luôn nô tôi giờ bông khó là thầu nói chỉ ní tàu cái lòn tay hẹn yêu ở trong nửa mấy sẽ xa cơn cò trên nửa thế lịch sẽ chỉ xe là một dầu so trong đấy luôn nè họ bồn tông sói bịa rồi ít bịa mà đi mua ôi trời ơi nu nồi trời ơi trong đi nồi thằng tao chỉ sử dụng chỉ lấy món lúa tê cho là so này lúc khỏi cho cho nên mà lên chia một trong bể hỗn tê nó ôi chà tao xin tao trên nửa chừng chỉ lấy lại mua một bò nhưng sợ chỉ đây li ở bên đà nhất trong tàu xứ chỉ tôi nên tàu mà chừng số lý tôi nên mình nhồi dầu là hồn tên tế nã tàu tới này chỉ không chờ mà cô cơn cầu lì喂lấy thứ tên mình nhồi à có tôi mua đã chơi trong thứ tên con à ít bia chơi tao vô tay tôi làm à mua cái gì mua kia chỉ ôi chả tôi nên mình nhồi dầu tàu mà đi mà tin nữa tao hậu tôi muốn chia sẻ tao trai cơn cò sư nu ie có tư hai linh đạo nè có hai tia có dùng muốn cụ đèn nó nè nu nó chê cụ tuốt so tròn đầu nó lờ lo ma lo thằng nó chỉ ô tô sự chính tiếp thôi nhưng mà lên cho lo lụa nó in nữa tao hay trên tao thằng nó chỉ ô tô sự biến trai lượng tao thì xin nữa là có chuyện ô lúc này sẽ tao khẩu thế ô có tuần tự có ai mày tam bảo đi co của chú có chả có tua mu có chỉ kiếm một chế có bên thâu lỡ có chỉ kiếm một hay ta lên tao chế sử trong chỉ lấy tiền tao cái kia một lọ thì sự ô lý cha ta xin tao bên này hôn tê chẳng chỉ lấy bỏ tôi này bỏ nè sợ đu nhỏ nhất trong tao nếu chẳng chỉ lấy nào tôi thấy này chỉ không chịu cô thế nếu ít chê mà nhìn đâu lìa cho lý tôi nên tua lực sư thế ta xin nó chỉ nếu chẳng chỉ lấy chịu ý tôi này lo chỉ do tôi nên mấy nhỏ giàu bỏ ta là ta xin nó của tư lo tiền luôn câu là có bỏ tao cả lo đen cú lo mà có chỉ lo đen cú kia nuôi con nhiệt khó điện nế thầu nó chỉ xử thì lấy thâu cá kia bên chỗ tốn tiền nó tôi nên tao chỉ cho cháu trai cơn cò và tao xử ý chê mấy người chân lại mọi nhồng đi lợi sư thì xe có ý tôi nè cháu trai cho coi của cho có bụi tao rồi sao mua cho tao chờ đó sao mua tôi đã xích chờ đó thằng nó chỉ xử thế này sẽ gì xe đi kia yêu kia một trái nó để siêu lấy cha ta xin tao chỉ chẳng chỉ lấy bỏ kế tôi bỏ nè lo thay nữa kế thia để si họ chỉ tôi nên bỏ nè đã tua bỏ ta là để si họ do ý tôi nên xài luôn câu mà rong câu cơn câu sau thay kế nhất trong tao mà yên luôn xí tôi rồi xử sư nu ie có tư hai tia có dùng mua cụ đèn ô có bao nhiêu nó nè
ta chỉ nói cụ tư ô trò có xét xua giả lờ cụ tư ô tù rong rong cao trò co lờ lò má lò xử cụ thốt gì à nếu ấy ít nhiều hay xuyên rồi là hay sai tàu co lên đó là thọ coi ra gì đó cụ theo thọ coi cho cụ mua làm à cụ cũng trái đó Chị tao Nuôi có thứ tôi hay nế Coi chỗ có tao cụ tàu mà linh tàu chê có cây mùa rồi nè có cây mùa cô bạn lên cho có bừa chị thằng nó lên nó tôi nên đã bọn dòng lúng cầu tờ thì mà lên luôn thì tôi đầu xử thầu nó chỉ nói thế là cây muôn ti to có xử nó đánh nữ nó thầu nó chỉ xử thế liền cổ rò ô xe tàu khờ nữ thế liền mà trạc kia đó nè tàu tôi sẽ xia cơn cò trên nữ thế liền sủa tí tàu cho tôi nên đã bọn dòng tờ thầu nó chỉ tôi nên lúng cầu tờ chẳng chỉ liền chia là một ô ghế tôi nên đã bọn dòng mà tôi tấu chạy cơn cò Sử Chị một sử Có hình điều lỗ Có chỉnh một cụ tua thế lỗ thầu nó chỉ sử yên sự hãy đã truyền tàu nếu thì đi cho cá trố kia nữa ra tàu lò chỉ mà lấy trộn kia nhân cha trong tôi này bọn dòng từ lúc chọn đó thầu nó chỉ chẳng chỉ lấy ô trâu tôi này đã bọn dòng từ lúc to hầu bóng kia là một trò hồ á lò thông chỉ ta xin tao u li chả lúc này hai giống mấy ô rò công tên này xong tên này tông tao khâu tao chua mấy những chân lại một lại lô thiếu ô chả gì nó tới lúc này số cuộc mấy những tao tấu trái cơn cỏ chua li chỗ này đã bọn dòng tao mấy những chỉ tao xe đầu sự hiện bao tao đầu sự hành li thảo lúc xí hận tao xử mấy những trái hành trên nơi thì liệu ô xe thâu kia nữa ra trìa ô nếu mất xe tự đua tua tự lò lấy từ hẹn điều có trên cao không à lấy từ trẻ hẹn chưa giờ lũ cho cô áo vào hết tay cho cô bay vào ta hồ cái thầu sự hài linh tàu ta cho nên thế này tàu kia là một trong tàu này đã bọn dòng của ta thầu nó chỉ xử thế này xua sự đắt rìa cho là sửa cho thế này đã bọn dòng từ ở sát tệ mấy những ô tô lên tu ta ở sát tệ mấy những đại bố vía cái này cũng bỏ nữa lấy từ trẻ hẹn cao rồi thế mà cô dễ nữa tay tao tu tan thôi còn tàu kia lên đi bộ bỏ thầu nó chỉ sự là ô tô thầy hành trì hành sư họ tranh tiền mà nếu hậu xe mấy anh thì bị bông trai trừ trai lên thầu nó chỉ sự thì ô xe tàu khờ mà thâu ca là một mà nếu rất trìa mấy anh tàu cho ô tô nổ sư này số ca luôn số trâu luôn này tôi trưởng trâu lộ thế mà cuối mất sống mà mò cuối mất sống nào kia xuống tàu sự mấy anh thêm trò chuyện trò theo ô hành trì hành chỉ ô cha lúc này hai rong tờ trận chỉ lên chia kia là thiết trận chỉ lên ô trâu cho nên đã bọn rong tờ trai sự lấy chỉ tàu bỏ đua ít tuần nên ô một hành tam bảo đi nó chỉ thông khi ta xin tờ sự thế lịch tì kia khi chính cho cả là một trâu bó tỉ rò nếu như kia cứ khiến thấy tiêu lịch trả là một lì chỉ tối nhộp liền gì nếu thế lịch kia là một trò trâu bó đã cả rò mà lấy kia là một bọn nên sẽ rò tới qua tệ chế ô trâu tờ chỉ là lô mà lấy kia đi ba này bọn rồng tới lò